Khi chúa hề lấn sân vào ngành idol sẽ là cảm giác như nào? Chào mọi người, chúng tớ là nhóm ba con loi choi. Tớ là Tiểu Phúc siêu gầy. Tớ là Tiểu Dung dễ thương. Còn tớ là Tiểu Vũ nhí nhảnh. Ông bầu sâu biết xem thử màn trình diễn đã thấy hài lòng. Đặt tên idol toàn dị hợm. Ngày mai là buổi biểu diễn ra mắt công chúng. Chị đã chạy quảng cáo cho các em. Tôi chính là fan nam duy nhất yêu quý Tiểu Vũ. Công ty thuê mấy thằng ối rồi ôi để quảng bá, xem mà cười hè. Mấy thằng nhân viên diễn hài bài cứ. Rất hot đúng không các em? Còn bây giờ có phốt gì thì tự khai ra, để tôi còn xử lý khủng hoảng truyền thông trước. Chúa hề nhà ta chắc cũng làm phốt. Tin nhắn gửi đến. Clip này là của ai vậy hả? Đây là phốt ngày xưa em từng khẩu nghiệp trên mạng và ăn xin donate của fan hâm mộ. Ngày mai ra mắt công chúng idol cho tôi nhé. Chỉ cho đã xong đâu biết bây giờ mình làm idol. Chuyển cảnh đến phòng livestream. Chị có người yêu chưa vậy hả? Chị chưa có người yêu đâu nha em. Lúc phép vậy hả mà nội. Thôi bỏ mẹ, lỡ chửi cộng đồng mạng xong bị khóa nick rồi. Đậu xanh cái nhóm này toàn là mấy đứa bất ổn. Tiểu Vũ, sao lại đăng video chửi ca sĩ khác bỏ con trên mạng vậy? Cô định để tôi xử lý vấn đề này hả? Thế là mỗi đứa bị ăn một phát gõ cảnh cáo. Đau đầu với ba con báo này. Dành thì nằm xem cộng đồng mạng nói gì về mình vậy. Công khai bóc phốt idol rẻ tiền tên là Tiểu Vũ răng hô như lưỡi cày. Răng bà mày hơi vẩu thôi chứ có đến nỗi đấy đâu hả? Nằm xem một lúc nữa thì lại thấy me me ảnh chế của bản thân. Tiên sư bồ đứa nào dám chế ảnh của bà mày thành ra như thế này nhá.